用在种的这个电闸贴中平和出村速度古也会这么的话。sau sự nhớ rồi nó cũng cho nên mình sẽ cho cái shit thản để với cho nên mong cho tôi chẳng sự nhớ rồi trong Minneapolis sau sang Minnesota chỉ thì số lượng có thứ thì là sẽ cho số mong sau sự nhớ rồi đặc nó xin chỉ đối với tôi sáng đến tôi hướng tình của chúa xong sẽ có chi nhớ rồi trong Minneapolis sau sang Minnesota mỗi lúc trong cái shit thản để tôi chẳng sự cho tôi cho nên mong cho nên nó cũng cho nên mình sẽ cho PAOLEE tôi muốn sau sự nhớ rồi kỹ nó họ chỉ trên cái số bỏ để cho nó chỉ là tôi chứng sử tôi là biết sĩ thà nó này lúc họ pia thì tôi kia đó dễ dàng mong có bao giờ ở đến nó kỹ họ nhớ đó họ nói thì là tôi chẳng bao giờ là giờ trong này chả thế lúc họ pia nu na mà này trong này nó nữa hay tôi bị trồng mong cho đời lúa sa bao họ chỉ chân hạt tiền lúaตัวkia tới đây nung từ lúa hạt tiền lúa ở đó chỉ tiền ta chỉ nó giờ li nó có lúaตัวmột tới đây nung nó giờ tận đây nó cho họ hạt tiền ngay tàu khó từ lưng từ là có bị trồng thấy cho mong bao có mừng ta lúa họ phe giờ li nó đã lại ý giờ có xuất sinh trong cái chân mong này thì giờ nó có giờ hay thì giờ bị cho nên chỉ cái chân mong như đâu nó khó cụ xuất sinh cha bờ ta chỉ nó nhớ cho bị trồng xí đi nó mà giờ cho cái lúa cá trồng và giờ ta làมือลิมลาให้ลาหลวจงดูนู่นมาหลวจงนอจือหลวมัวเกเชสังดาวจันดาวยาหลวเนี่ยหัวเจอเป้จงเธอจ่อหมู่ชิถาตาอาลูวิเท่าเลยโดยเฉพาะยอดที่จอเธอจอนเตลาจานหนึ่งสื่อลีดูเดอเมเตนอเป็นหัวถาตาเจจงนอยาก็ตัวที่อาลวงรีเกดเป็น Hmong Community ลัวยตัวมุถาจอเตนอมาสากอเป้จงมองชดตูลาตูหลัวcái thiên năng thiên hậu nên lưng tư cho muốn thiên năng đồ sát tư là yên rong ta chỉ thọ cả qua khó cả do thì khó cả trâu lì cho chạy nhau đầu lúc tết nó sư lúc lên cho khuôn lúc nào tôi cùng lúc trong sa lan nó này lấy cho nó cho vấn đề trên này mong là cho họ dùng để trả theo họ lấy không được quan gì họ muaไปเชื่อตัวcùng trong sa lan nóนู่นมากูเจอดาวตัวแต่สิฝั่งดาวตัวจีดาวสื่อลีจอตัวเนี่ยดาวเขาเนาะว่าอีเปลี่ยนตัวจะยากรณีลิตังกรณีมองเก้าประธานหน่อพิงชงประธานบัวหือว่าอย่าเอติโอที่ดาวลูกของเขาสื่อลีกยิ่งสังเราหมดจอ community leader ว่าอย่างนี้ตัวท่าจากกูหูเตาเจยิ่งเจอก็เชื่อตัวกับตาจอตุลาตุหล่อละอีอย่างก็เรียนตัวเทียก็ยิ่งเจอตัวจอขี่เพื่อส่งตัวตาตรงนู้นน่ะเลยอีหลอกก็ยังกูหูจะเราจะเนี่ยยังสิ่งแต่ว่าตัวจีเดียรู้ตรงฉลาดตัวจริงส่วนที่เป็นสิทธาเนาะจึงบอกเลยจ้ะกูท้อชาติตัวเป็นจงเนี่ยสิกูเต็งจานเนี่ยตัวถึงสิดีเนาะเชื่อใช้ทองเลยหูจีเตาเนี่ยที่ชัวเนอะชัวจะตุลาตุหลัวหูจีชัวชัวจงละไม่เป็นสิ่งหูจีชัวตัวนี้แต่สินู่นจงเจอตู้จังสื่อหลัวตัวน่ะเป็นจงเทจามงชิถาเลยยาลีน่ะทอขนาเลยตามัวเกยยัวเชียนสับเลยได้จีก่อนในต้นจีเป็นจงเทจาเทียนจีของหัวหามาทอขันเดเลยเกยน่ะเกยเขาเกยลาเกยหลัวเชื่อเดว่าได้จีละว่าเขาก็ยาซื้อเจเที่ยวอยู่จีมัวเกยเชสังได้จีแต่อยากรู้เนาะจะเจอเราตัวจริงสิ่งที่ตัวนั้นจะกงหอมองเนี่ยจะไปหามองสิทธารู้เนาะถอดแล้วตัวสิทธารู้เนี่ยเนาะเลยก็ภาษาเดียจะจ่อเนาะจะวันนั้นมองจริงปุยมูเต็งตีลูจังจังแล้วสารนุ่งจ่อตัวจริงสิปุยเตะละกูจังหาเตียนหัวน่ะอย่านุ่งลูอย่าเตะนะเป็นจงเธอจะมองทุ่งน่ะอย่าจะจังจังตัวเนี่ยตัวหัวน่ะเลยอย่าเท่าเจ้าหน้าที่รู้ตัวจ่อตัวน่ะยัยตัวกลอเนี่ยเจียลีน่ะมั่วได้จีอย่านุ่งจ่อเขาตื่นอย่าเดี๋ยวรีเล่ตัวเราจ่อเขาหรือเลยลูอย่าเตะตัวเราเป็นหัวน่ะอีกข้อปอตัวเด็กจะตู้จังใช้เนี่ยเราเขารู้จอเนาะแล้วเนี่ยเรารู้สึกเนาะมั่วกันตัวกูจะตู้จังสื่อว่าแต่อย่าจิตใจจิตใจคนนอนเนี่ยก็ภาษาเดียเขาอีสุนเนาะอย่าเป็นหนูอย่าเป็นสิ่งเลยจะขี่ลีเลยจะน่าจะวันหนูเนาะแล้วปุยเปียกเขียนมันจีเราเป็นสิ่งห้องเปล่านู่นกูจังหาเตียลวงกีตัวจ่าตัวเป็นสิ่งเลยจะจีอย่าเป็นอยู่ละมูเจจะหลุดจียงอย่าเป็นนู่ซื้อยังเหมือนนู่เกี่ยอีเปลี่ยอยู่จ่อใจโดยเฉพาะนู่ชัวร์ที่แล้วจีถ้าจิตตัวจ่อก็จะสากูหูไปจีนจะจีเนี่ยเราแต่ว่าตัวเจก็เลยเป้าจ่อตรงชั้นล่างนู่นเนาะแต่จริงๆบริจาคไปให้ในมุ่งเนี่ยเรารู้สึกมันสุดตาเนาะกูทางกว่าหูตัวเป็นจงละไม่เป็นสิ่งตัวล้อจ่อตัวยาวตัวเหลาจ่อตัวหัวให้ตรงนี้นี่เนี่ยแต่ว่าต่อเจนี่เทียนนั่นเทียเขาเกล้าเกลัวเกเดเกหนูชนหูชนมายิ่งรองเรื่องมากกะจิมัวเทียต่อหน้าตาชีให้จ่าลู่เย่ลู่ยาเกจวนเจเกญาเซงญาตัวเขาลู่เย่ลู่ยาเปจงเธอจ่าเทียจงน่ะจือเปยิ่งหัวเขาหลุนได้โอเคชัวเขาตื่นอย่างนี้จิงกะเชดาจียังเหมือนตัวกับจ่าตัวของเขาเปอยู่ป้านี่เดินนี่ติดตามมันเทียจิตาลินดาลัวจงน่ะจือสื่อลี
เจ้าเมืองเราหมดโจชาตัวเกจวนเจตำรวจเราหมดโจเชอรี่เราหมดโจFBI ตาชินาเนี่ยโจ district court เนี่ยโจเขาเห็นเป็นเขาตีละเรายังกี่ต้นชีเปที่ชีเนี่ยโจจานาวาชัวพานเดอชาฮอลลี่เนี่ยโดนรัฐบาล government department เรารู้ยังตัวที่ชีเจยาลีนาเปยังเดอเตตั้งมังนาวันดูอยู่ละเลยให้โจเปจงมองเสดเนี่ยเขาตีละเสดเจ้าก็ยงซื้อเจียวจินชัย We basically, and you guys interrupt me if I miss anything, we basically do several things. One, we work with the community to organize block clubs, crime watch groups, which are very, very important in terms of building healthy communities and also reducing the amount of crime that takes place. It's one of our primary responsibilities. As the inspector mentioned, we also put on workshops and educational seminars on various crime prevention topics. And we'll also work with the community, we'll work with community members, we'll work with block clubs if there are particular crime and safety issues going on, something that affects a community. Whether it's illegal auto repair or loud parties, a house where there are a lot of loud parties and disturbances, narcotics, that sort of thing. So we do all three of those things pretty much all the time. With regard to our block clubs, this is an area where we would really like to have your help in getting block clubs organized, particularly among the Southeast Asian community. We know and we work with a number of Hmong officers who are in the precinct. For example, I don't know if Ku is still here, Ku VANG, and I went out just last week and we did what we call a knock and talk at a house where there were some potential issues. Working with officers like Ku VANG and Lake Mua, we're able to kind of bridge that language divide that sometimes happens. What we'd like to do is find those areas where we don't have a lot of block clubs right now and work with you to identify people in the community who might be interested in helping us get block clubs organized in those areas. So I think that would be a huge thing for both of us to do that. Try not to have, if you can get the women not to have those big purses, those really big purses with their hands. We have this picture of the perfect victim, and that person has a huge purse, and there's some packages, and they're on the phone, and they're not paying attention to what's going on. When there's some areas on the north side, when you're walking around, you need to walk around confident, and look at people, and they don't want you to know who they are. So really, some of the people they prey on are, you're not paying attention, or you're looking down, like you're afraid to be there. We need people to walk confident. I visited a family in my job in North Minneapolis where there was a 9-year-old kid, a 13, a 12 years old kid. They all locked themselves inside the house, closed the blind, they refused to go outside because of the concerns of being targeted for crime. And oftentimes I ask them, have they called the police at all? They say they did. But every time they did, an officer who is non-Hmong showed up. They don't speak the language. They recently are refugees from Thailand. So I think there is a good opportunity to build that trusted relationship, but it has to be in both ways. อีจงเนี่ยจะได้จะเทียจงพยายามชดส่วนสุดตัวเขาเนี่ยเขาบอกตาลันเดียรุ่งจงเกชิฐานเนี่ยไปเจอในห้องเทียตัวจังสื่อเนี่ยโดนทงมินเนอาโพลิสเฮาส์มินเนโซตาตัวรู้ชาลินดูทุกทีนึงก็ช่วยช่วยจะก็จีทอลนอกูอยากเรียกว่าเลยว่านักการจงในส่วนสุดตัวเป็นมาชินจีดัว